Sau khi đã thêm nick thành công ở phần mềm Mac Care ấy, thì chúng ta sẽ mở cái phần mềm Mac Full Farm lên. Thì giao diện giữa hai cái phần mềm này nó na ná giống nhau cho nên là rất nhiều người bị nhầm. Đầu tiên là chúng ta xem là các cái thư mục và các cái nick ở Macke nó đã có trên phần mềm Mac Full Farm chưa. Nếu mà nó trong cái trường hợp mà nó chưa có như này thì chúng ta có thể là đồng bộ dữ liệu của hai phần mềm lại với nhau được. Dữ liệu nó sẽ ăn theo dữ liệu ở trên cái phần mềm Macke thì chúng ta sẽ vào cấu hình chung. Thì tại đây thì các anh chị tích vào đồng bộ dữ liệu với Macke. Công việc tiếp theo ấy thì mình sẽ click chuột vào cái icon Macke trên desktop với anh chị chuột phải chọn Open Location. Mục đích là để chúng ta lấy cái đường dẫn của cái thư mục cài tool Macke này, ta paste vào, Ctrl V vào. Đấy, thì sau khi bạn có muốn đóng cửa sổ không thì chọn Reset. Đấy. Thì khi đấy thì chúng ta sẽ load lại phần mềm, tắt cái phần mềm Mac Full Farm đi, bật lại. Nếu mà khi mở Mac Full Farm lên mà chúng ta thấy cái toàn bộ các nick ở trên Macke nó hiển thị ở trên Mac Full Farm như thế này là được rồi. Thì đấy là chúng ta vừa hoàn thành xong cái bước nhập tích. Thì hẹn các anh chị ở các cái video tiếp theo.